Nói chung là khi nhắc đến Đông Nam Á thì Lào lúc nào cũng là một nơi yên bình nhất, cho đến khi những tiếng súng ở Myanmar vang lên vào cuối tháng 10 năm 2025. Đó là một cơn địa chấn từ biên giới Myanmar, và nó không chỉ làm rung chuyển vùng đất này ở trong chiến sự, mà còn khiến cả khu vực Tam Giác Vàng, vùng đất từng bị coi là thánh địa của chất cấm thức giấc. Và trong cái khu vực Tam Giác Vàng này thì có Lào. Tại sao ư? Bởi vì ở Lào mọi thứ bình thường vẫn rất là bình tĩnh, rất là êm đềm, như thể thời gian ở đây chậm hơn phần còn lại của thế giới. Nhưng chính cái sự yên tĩnh đó mới là thứ mà giới tội phạm rất thích. Một đất nước nhỏ bé, hiền lành, không có biển, giáp Trung Quốc, Thái Lan, Myanmar, Campuchia và Việt Nam. Nghĩa là cũng nằm ngay ở trung tâm của Đông Nam Á, đủ gần để mà kinh doanh và đủ xa để mà lẩn trốn. Và trên hết, Lào là một phần của khu vực mà cả thế giới ngầm đều biết đến, và thế giới nổi chúng ta cũng biết đến, đó là Tam Giác Vàng. Tam Giác Vàng, một cái tên nghe đầy huyền bí. Ngày xưa còn có phim bí mật Tam Giác Vàng chiếu ở trên VTV. Tam Giác Vàng là nơi mà dòng sông Mekong và sông Ruak gặp nhau, và đây là điểm giao của 3 quốc gia, thế mới gọi là Tam Giác, gồm có Thái Lan, Myanmar và Lào. Bên này sông là Thái Lan, bên kia sông là Myanmar, và đối diện là tỉnh Bò Keo, hay đôi khi còn gọi là Bò Kẹo của Lào. Nơi đó giữa rừng núi mênh mông có một khu đất rộng được cho thuê 50 năm để xây dựng khu kinh tế đặc biệt Tam Giác Vàng. Một cái tên nghe rất sạch. Người đứng sau nó không ai khác ngoài ông trùm Triệu Vĩ, một doanh nhân người Trung Quốc từng bị Mỹ, Anh và Canada trừng phạt vì cáo buộc điều hành mạng lưới tội phạm xuyên quốc gia. Và bây giờ thì Triệu Vĩ dường như đang hồi sinh với những ý tưởng của hắn. Triệu Vĩ là một ông trùm hiện đại, và thường những ông trùm như này thường được gọi là doanh nhân. Cái tên Triệu Vĩ nếu viết theo kiểu bính âm thì giống với Triệu Vi, diễn viên nổi tiếng của Trung Quốc. Triệu Vĩ làm cái gì? Đầu tiên là Triệu Vĩ xây dựng và điều hành sòng bạc King's Romans ở Lào, ở trung tâm của đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng. Trên giấy tờ thì đây là một dự án du lịch cao cấp, nhưng thực tế thì nhiều tổ chức quốc tế và những cơ quan an ninh xác định đây là một tổ chức tội phạm xuyên quốc gia, nơi diễn ra những hoạt động ngầm. Bộ Tài chính Mỹ từng tuyên bố King's Romans là đế chế tội phạm được hợp pháp hóa. Cái việc nữa mà Triệu Vĩ làm đó là liên quan trực tiếp đến mạng lưới chất cấm ở Tam Giác Vàng. Đây là một đặc sản đen của Tam Giác Vàng. Các báo cáo của Liên Hiệp Quốc và Mỹ cáo buộc Triệu Vĩ cung cấp hậu cần và nơi trú ẩn cho những băng nhóm buôn bán chất cấm từ Myanmar, đặc biệt là các tổ chức có liên hệ với phiến quân. Việc thứ ba mà Triệu Vĩ làm đó là bảo kê cho chuỗi lừa đảo và buôn bán người trong thời đại số. Trong khoảng 3-4 năm trở lại đây, nhiều nhân chứng kể lại họ bị lừa tuyển dụng vào làm việc ở King's Roman với những công việc giống như ở Campuchia, giống như ở Myanmar. Tức là gì? Tức là bị thu hộ chiếu và ép tham gia lừa đảo online. Ngoài ra, Triệu Vĩ còn bị cáo buộc buôn bán động vật hoang dã quý hiếm, tê giác, hổ, voi, vân vân để phục vụ khách VIP. Cái này với Triệu Vĩ thì rất bình thường. Tóm lại, chiến tích của Triệu Vĩ là biến một vùng rừng nghèo ở Lào trở thành một thủ phủ tội phạm của thế kỷ 21. Còn vết nhơ của hắn thì kể không biết bằng nào cho hết. Từ năm 2007 cho đến nay, Triệu Vĩ đã biến vùng biên này trở thành một Las Vegas giữa rừng. Có những khách sạn sang trọng, có những bức tượng khổng lồ, có những sòng bạc sáng rực suốt đêm, và có hàng trăm cửa hàng treo biển, phần lớn là chữ Trung Quốc. Người ta vẫn nói đùa với nhau rằng đến King's Roman, bạn không biết mình đang ở Lào hay là ở một nước nào khác. Thực ra với nhiều người trong giới tội phạm, đó chính là nơi an toàn bậc nhất trên bán đảo Đông Dương. Bởi vì sao? Bởi vì Lào thì không có chiến tranh, chính quyền rất là ổn định và cũng không quá gắt cao với đầu tư nước ngoài. Những người có những khoản đầu tư luôn được chào đón. Và như một hệ quả tự nhiên, khi Campuchia bị siết chặt, Myanmar nổ súng, thì dòng chảy ngầm của thế giới tội phạm bắt đầu đang đổ về phía Lào. Cuộc tấn công vào KK Park, KK Park là một khu ở Myanmar, đó là một ví dụ điển hình. Hơn 1.200 người từ gần 30 quốc tịch khác nhau đã tháo chạy khỏi vùng này, vượt sông sang Thái Lan. Trong đó, nhiều kẻ bị nghi là trùm điều hành các trung tâm lừa đảo. Đó là những tòa nhà nơi hàng nghìn người bị ép ngồi gõ phím hơn chục tiếng mỗi ngày để lừa tiền qua mạng. Khi quân đội Myanmar tấn công thì chúng đã tan rã. Nhưng cái đám tội phạm này chúng không biến mất. Chúng băng qua sông, băng qua vài dãy núi, đi một vài quang dao là đến Lào, nơi bình yên với tất cả mọi người. Tam Giác Vàng từ đó đã trở lại bản đồ, không còn là truyền thuyết về chất cấm của thế kỷ trước, mà bây giờ đang là nơi của lừa đảo 4.0, một thứ lừa đảo mới của thế kỷ 21. Một lần nữa thì vùng đất nơi 3 quốc gia giao nhau lại trở thành trung tâm của các hoạt động tội phạm. Chỉ khác là ngày xưa là những trận cấm dạng bột, thì bây giờ là dữ liệu, bây giờ là lòng tin, bây giờ là nỗi cô đơn của những người nhẹ dạ cả tin ở bên kia của màn hình điện thoại.
Lại nói về tam giác vàng thì thật ra cái vùng này là nơi có tội phạm truyền thống lâu đời. Từ những năm 50 cho đến những năm 90, nơi này từng cung cấp đến 70% lượng heroin toàn cầu. Khi ấy có một cái tên nổi hơn cả Triệu Vĩ bây giờ rất nhiều, đó là Khun Sa. Khun Sa từng là nỗi ám ảnh của cả khu vực. Hắn là ông trùm buôn chất cấm người San, từng cầm trong tay khoảng 2 vạn quân, kiểm soát hàng trăm nhà máy chế biến chất cấm, vũ trang đến tận răng, và có một trong những câu tuyên bố nổi tiếng: không có tôi thì không có cái chất cấm kia chảy về Mỹ. CIA thời đó thậm chí bị tố là nhắm mắt làm ngơ vì Khun Sa đã chống lại chính quyền. Cả vùng rừng miên ấy đã biến thành một thế giới riêng, nơi chất cấm là tiền, súng là luật và máu là vốn. Sau khi Khun Sa đầu hàng vào năm 1996, người ta tưởng rằng tam giác vàng đã chấm dứt, nhưng tội phạm thì không bao giờ chết, chúng chỉ đổi nghề mà thôi, viết lại giấy khai sinh của mình. Và nghề mới thì tinh vi hơn nhiều. Khi mà chất cấm bị truy quét thì casino mọc lên, khi casino bị cấm thì lừa đảo online lại xuất hiện. Cái mà Khun Sa từng buôn bằng ngựa thồ thì ngày nay thế hệ mới buôn nó bằng máy tính. Đó là lý do người ta nói tội phạm ở tam giác vàng đã chuyển từ ống tiêm sang cáp quang. Và ở trung tâm của sự thay đổi đó chính là King's Romance, đứa con của Triệu Vĩ. Từ năm 2010, nơi này đã trở thành một nơi trú ẩn cho giới đầu tư Trung Quốc, Đài Loan, Malaysia, Thái Lan. Ai có tiền cũng có thể mở ở đây một cái cơ sở của mình. Nhưng thực tế thì nhiều công ty chỉ là bình phong cho những hoạt động mờ ám, rửa tiền, cá độ, buôn người và buôn bán động vật quý hiếm. Vì thế, khi thế giới ngầm cần nơi trú ẩn thì người hàng xóm Lào của chúng ta lại trở thành lựa chọn của bọn tội phạm. Mà nói đúng hơn thì phải là vùng biên giữa Lào, Myanmar và Thái Lan. Nhờ vị trí địa lý đặc biệt này gần như là bất khả xâm phạm, ranh giới giữa Lào, Thái Lan và Myanmar không phải hàng rào sắt mà là những con sông và dãy núi. Cảnh sát của nước này không thể dễ dàng bước sang lãnh thổ của nước kia. Chỉ cần một con thuyền, một tờ tiền đúng người là mọi thứ sẽ được giải quyết. Chính sự không rõ ràng của vùng tam giác vàng này đã biến vùng biên này trở thành một nơi tự do tuyệt đối. Một vùng mà nơi pháp luật rất khó có thể chạm tới, đúng là khó khăn cả với giới chính quyền của ba quốc gia. Giới an ninh khu vực thì có một câu nói rất thật và cũng rất nổi tiếng. Ở tam giác vàng có hai loại người trốn tội và người đang cố không bị phát hiện. Bởi dù chính quyền Lào tuyên bố không còn đường dây lừa đảo nào hoạt động, nhưng thực tế thì đi sâu vào bên trong vẫn có những tòa nhà khép kín, vẫn có bảo vệ mang súng, vẫn có camera dày đặc và du khách thì chủ yếu là người Trung Quốc. Sự bình yên của nước Lào vốn là niềm tự hào quốc gia, giờ lại trở thành lá chắn hoàn hảo cho bọn tội phạm. Trong khi Campuchia đang phải chịu rất nhiều sức ép ngoại giao, Myanmar thì chiến tranh và Lào thì bỗng chốc lại trở thành một điểm dừng chân bất đắc dĩ của bọn tội phạm. Trong sự im lặng đó, dòng tiền vẫn chảy, những ông trùm thì vẫn đang nâng ly và những nạn nhân tiếp tục bị lừa đảo qua điện thoại, qua mạng xã hội, qua sàn đầu tư ảo. Có người nói, tam giác vàng bây giờ không còn chất cấm nữa. Đúng, cái dạng bột ngày xưa có thể ít đi, nhưng có một thứ kích thích tinh thần thì nhiều hơn bao giờ hết. Thứ mà tội phạm đang buôn không còn là bột trắng mà là niềm tin của con người. Bây giờ chúng không cần xe tải, không cần ngựa thồ để đưa hàng qua biên giới. Thứ chúng cần bây giờ là một cú click chuột và tiền chảy về. Một đường dây có thể hoạt động ở Lào nhưng nạn nhân lại ở Việt Nam, ở Thái Lan hay là ở tận châu Âu. Tội phạm ở tam giác vàng ngày nay giống như một con rắn ba đầu. Một đầu là lừa đảo qua mạng, một đầu là rửa tiền, một đầu còn lại là buôn người. Diệt một đầu thì đầu kia vẫn sống và cái đuôi thì nó cắm sâu ở vùng tam giác vàng. Người ta vẫn nói đùa với nhau rằng đêm ở tam giác vàng thì đẹp một cách lạ lùng. Ánh đèn từ King's Romance phản chiếu xuống dòng sông Mekong hàng nghìn viên ngọc. Nhưng mà nếu để ý kỹ, bạn sẽ thấy dưới ánh sáng ấy là những bóng người bị mắc kẹt, những con thuyền không đi đến đích và cả những tiếng thở dài của những kẻ bị bán giấc mơ làm giàu. Ở vùng biên này, ánh sáng càng rực rỡ thì bóng tối càng sâu. Lào, từ một quốc gia nhỏ bé, yên bình, hiền lành, nay bỗng trở thành trung tâm mới của bọn tội phạm Đông Nam Á một cách bất đắc dĩ. Không phải vì họ muốn mà vì cả khu vực này đang đẩy dòng chảy ngầm về phía họ. Tam giác vàng một lần nữa hồi sinh, không còn là huyền thoại của chất cấm, của những thứ bột màu trắng, mà là huyền thoại của tội phạm kỹ thuật số ở trên mạng. Và nếu có ai đó hỏi tam giác vàng bao giờ hết tội phạm, câu trả lời rất khó và có lẽ sẽ là khi lòng tham của con người hết, khi tiền mà không còn giá trị, mà điều đó thì chắc là chẳng bao giờ xảy ra. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.